Xin chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ dẫn các bạn cách làm slime bằng kem cạo râu tự chế nha. Nguyên liệu đầu tiên là kem cạo râu tự chế đây. Có thể là chút mình sẽ hướng dẫn nha. Thì giờ mình sẽ chỉ bằng nói luôn chứ giờ mình đã làm rồi. Đầu tiên là các bạn cho sữa tay la bôi vào và đánh nó một tí, sau đó cho nước vào đánh lên cho nó bông như thế này thôi. Đây. Tiếp theo là hồ nha, lưu ý các bạn phải dùng hồ mới được nha. Sau đó cho nước vào, rồi đánh lên một tí nha. Thì cái mẫu này là nãy mình dùng cho kem cạo râu luôn á, nên giờ nó dính kem cạo râu rồi. Sau đó các bạn cho kem cạo râu vào. Mình làm ít thôi, không có nhiều nha. Mình sẽ thêm 2 muỗng nữa, 1 muỗng, 2 muỗng. Rồi sau đó cho activator vào nha. Các bạn activator thì các bạn pha sẵn với nước nha các bạn. Nó đông lại rồi nè, siêu nhanh luôn. Bạn có thể thay thế bằng hàng thay pha với nước. Ở đây thì mình dùng là dung dịch rửa miệng nha, dung dịch rửa miệng loại cũ ấy. Ở ngay trường mình còn bán dung dịch rửa miệng loại cũ các bạn ạ. Mình sẽ để thêm một tí activator nữa và khuấy lên nha. Trộn chứ nhào mình xin lỗi. Rồi khỏi cho luôn, giờ nhồi luôn. Các bạn thấy nghe được cái tiếng của nó không? Thì cái background nó hơi ngọn một tí tại vì cái gạch luôn á, là cái gạch luôn. Rồi thành phẩm của chúng ta. Các bạn hãy cho màu vô luôn nha, nhưng mà mình thích màu trắng luôn. Nó cái tiếng cực kỳ thích luôn. Mình sẽ dính cho nó vô luôn nha. Rồi cực kỳ thích luôn. Dẻo cực kỳ luôn đó nha. Các bạn muốn mình để cái background này luôn hay là hai cái background khác? Mình có background màu trắng nè, màu đỏ, màu xanh nước biển, màu hồng, và có thể là 2 màu giống như cái người ta làm luôn. Đây. Rồi bây giờ video của mình đến đây cũng kết thúc. Nếu bạn nào thích video này hãy đừng quên nhấn một like, share và subscribe nha. Bye bye. Yến Ti love you.